Bạn đang nghe chuyện tại Mèo Audio. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. Giúp việc nhà tôi là tình địch chính hiệu. Người ta thuê giúp việc để dọn nhà, còn tôi thì thuê giúp việc để dọn đống hỗn độn mang tên cuộc đời có chồng. Ai ngờ cô ta dọn thật, dọn sạch từ căn bếp, tủ quần áo cho đến cả chỗ tôi từng đứng trong lòng anh ấy. Kể từ ngày cưới, cuộc sống hôn nhân của tôi vẫn yên ả như mặt hồ mùa thu êm đềm, lạnh lẽo và có mùi thuốc tẩy. Tô Nhược Giao, tác giả tiểu thuyết mạng chuyên viết về những bà vợ hiền bị phản bội, trớ trêu thay, đang sống cùng chồng, Lâm Vũ Thần, một phó tổng giám đốc bận rộn, đẹp trai và cực kỳ chỉn chu. Anh chỉ có một tật xấu duy nhất, không chịu làm việc nhà, còn tôi thì chỉ có một đức tính tốt duy nhất, không thích làm việc nhà. Hai cực hoàn hảo gặp nhau, kết quả là nhà chúng tôi suýt trở thành thảm họa sinh học. Vậy nên, khi cô bạn thân giới thiệu Giang Mẫn, người giúp việc trẻ, dễ thương, có kinh nghiệm dọn cho giới nhà giàu, tôi gật đầu cái rụp. Ngày đầu tiên cô ta đến, tôi ấn tượng ngay, tóc buộc gọn, áo sơ mi trắng, ánh mắt dịu dàng đến mức tôi suýt muốn gọi là cô tiên gió máy. Phu nhân cứ để em lo, em làm việc sạch sẽ, yên tĩnh, không quấy rầy đâu ạ. Nghe giọng ngọt như trà sữa ít đá, tôi mỉm cười, tốt, chỉ cần cô không xài chung cốc nước của tôi là được. Cô ta cười khẽ, cúi đầu, dạ, em không bao giờ dùng đồ của chủ. Vài ngày đầu, mọi thứ hoàn hảo đến đáng ngờ. Căn hộ tầng 26 của tôi sáng choang như phòng mẫu, rèm được gấp đều, sàn bóng loáng, mùi hương dịu nhẹ bay quanh. Thậm chí, con mèo lười của tôi, Tiểu Lạc, vốn ghét người lạ, cũng chịu nằm gọn trong lòng cô ta, kêu khẽ meo một tiếng như khen. Tôi nghĩ, cuối cùng mình cũng tìm được nữ thần của căn bếp. Nhưng sự hoàn hảo ấy, nhanh đến mức khiến tôi không kịp nhận ra khi nào mình bắt đầu bị thay thế. Một buổi tối, sau chuyến công tác ngắn, tôi trở về nhà. Cửa mở ra, mọi thứ lạ lẫm đến mức tôi tưởng bước nhầm căn hộ, rèm được đổi màu kem, bình hoa trên bàn là loại tôi ghét nhất, tulip trắng, và chiếc gối bên phải giường tôi có mùi nước hoa không phải của tôi. Tôi nhìn quanh, hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Giang Mẫn từ phòng bếp bước ra, cười dịu dàng. Phu nhân về rồi à? Em thấy phòng hơi tối nên đổi rèm, hoa thì anh Vũ Thần nói chị không dị ứng nữa nên em mua thêm cho đẹp. Tôi chớp mắt, anh ấy nói, tôi không dị ứng. Vâng, anh bảo chị khỏe hơn rồi, có thể thử lại. Cô ta nói như thể thân quen tôi cả chục năm. Tôi cười nhạt, bước qua cô ta, giọng cố giữ bình tĩnh. Lần sau muốn thay gì thì hỏi tôi trước. Nhà này tuy nhỏ, nhưng tôi vẫn là chủ. Giang Mẫn thoáng khựng lại, rồi nở nụ cười mơ hồ. Dạ, em chỉ muốn nhà trông ấm cúng hơn cho hai người thôi. Câu nói ấy nghe nhẹ như bông nhưng rơi xuống tai tôi lại nặng như chì. Vì ngay khi tôi quay đi, trong gương phản chiếu ánh nhìn của cô ta sâu, bình thản và lạ lùng, như thể tôi chỉ là người tạm trú trong chính căn nhà mình. Đêm đó, tôi lật mình liên tục. Tiếng bước chân khẽ khàng từ hành lang vọng lại. Tôi nhìn sang giường chồng tôi ngủ say. Bước chân dừng trước cửa phòng. Tôi định bật dậy, nhưng đúng lúc ấy, đèn hành lang vụt tắt. Sáng hôm sau, tôi kiểm tra camera giám sát. Toàn bộ đoạn ghi hình từ 11 giờ đêm đến 1 giờ sáng bị xóa. Tôi hỏi Vũ Thần, anh nhíu mày. Có lẽ hệ thống lỗi, để anh kêu người kiểm tra. Giọng anh bình thản, nhưng tôi để ý thấy tay anh run khẽ khi cầm điện thoại. Tối hôm đó, Giang Mẫn lại đến, đặt ly sữa ấm lên bàn, cười. Phu nhân uống đi, giúp ngủ ngon lắm. Em pha theo công thức của anh Vũ Thần đấy. Tôi không uống. Nhưng khi quay đi, tôi thấy cô ta vẫn đứng đó, ánh mắt dõi theo tôi, quá lâu, quá tĩnh. Và tôi biết, kể từ hôm đó, cuộc sống của tôi không còn là của tôi nữa. Buổi sáng đầu tuần, khi tôi bước ra khỏi phòng, mùi cà phê thơm lừng lan khắp nhà. Cốc cà phê của tôi được đặt sẵn trên bàn, đúng vị latte ít đường, thêm bọt sữa vani, y hệt cách tôi hay gọi ở quán quen. Vấn đề là tôi chưa bao giờ nói điều đó với ai ngoài Vũ Thần. Chị thích cà phê kiểu này mà. Giang Mẫn nói khi tôi ngạc nhiên nhìn cô ta. Em đọc mấy bài phỏng vấn cũ của chị, thấy chị từng nói uống latte giúp viết tốt hơn. Em nghĩ chắc chị vẫn vậy. Tôi cứng họng. Đúng là trong một buổi talk show cách đây 2 năm, tôi từng nói câu đó. Cô ta đọc cả bài phỏng vấn cũ sao? Tôi cười gượng, nhấp môi, cà phê đúng vị thật, nhưng cổ họng tôi nghẹn lại vì một cảm giác là lạ. Sáng đó, Vũ Thần đi làm sớm. Anh khen Giang Mẫn chu đáo, tinh tế, biết quan tâm người khác. Còn tôi, người vợ chính thức, thì bị anh nhắc khéo. Em nên học cách sắp xếp nhà như cô ấy, nhìn là thấy gọn gàng, dễ chịu. Tôi cười nhạt, nếu anh thích cô ấy thế, sao không để cô ấy dọn luôn phòng ngủ của chúng ta đi? Vũ Thần ngẩng lên, ánh mắt thoáng lạ. Một giây sau anh cười, nụ cười ấy,
dịu dàng như cũ nhưng chẳng còn khiến tôi yên lòng. Buổi trưa, tôi viết chuyện trong phòng làm việc. Khi ngẩng lên, tôi thấy cửa phòng khép hờ và bóng Giang Mẫn phản chiếu trên kính. Cô ta đang nhìn tập bản thảo của tôi, ngón tay khẽ lướt qua từng dòng chữ. Tôi mở cửa thật mạnh. Cô đang làm gì ở đây? Cô ta giật mình, nhưng vẫn cười, em lau bụi thôi, sẵn thấy bản thảo nên tò mò. Chị viết chuyện mới à? Nam chính chắc vẫn là kiểu ngoài lạnh trong ấm nhỉ? Tôi im lặng. Cô ta tiếp lời, đừng giận, em đọc hết chuyện của chị rồi, nên đoán được ý chị viết mà. Tôi nhìn cô ta thật lâu, có cảm giác Giang Mẫn biết tôi rõ hơn cả chính tôi, biết sở thích, thói quen, cách viết, thậm chí cả những đoạn văn tôi chưa công bố. Tối đó, tôi dọn tủ quần áo, vô tình phát hiện chiếc váy ngủ ren màu hồng mà tôi thích nhất bị gấp sai chiều. Tôi chưa bao giờ để ai chạm vào nó, kể cả người giặt. Tôi khựng lại, tim đập nhanh. Một mùi nước hoa phảng phất thoang thoảng, không phải mùi của tôi, mà là loại Vũ Thần từng nói ngọt vừa phải, hợp với người trẻ. Tôi cầm chiếc váy, bước thẳng ra phòng khách. Giang Mẫn đang cắm hoa. Tôi hỏi, giọng bình tĩnh đến lạ. Cô có dọn phòng ngủ hôm nay không? Dạ, em chỉ gấp chăn thôi ạ. Cả váy này cũng tự gấp à? Cô ta liếc qua, mỉm cười. Ồ, em tưởng là đồ giặt khô gửi nhầm vào phòng anh chị. Em chỉ, tiện tay xếp lại. Tiện tay? Tôi cười khẽ. Cô chu đáo thật, chắc sau này không cần tôi trong nhà này nữa đâu. Ánh mắt cô ta thoáng qua tia gì đó, không sợ, không ngượng, mà, thương hại. Cảm giác như cô ta đang nói bằng mắt, phu nhân à, chị đến muộn rồi. Đêm ấy, tôi không ngủ được. Tôi nghe tiếng động nhỏ ở hành lang, tiếng chân trần chạm nhẹ lên sàn gỗ. Tôi ra mở cửa, nhưng hành lang trống không. Chỉ có một chiếc gối phụ đặt ngay ngắn trước cửa phòng tôi, trên đó còn vương sợi tóc dài màu nâu hạt rẻ. Sáng hôm sau, tôi hỏi Giang Mẫn. Cô ta nghiêng đầu, cười. Em chỉ sợ chị nằm sai tư thế, nên để thêm gối cho đỡ mỏi cổ thôi. Rồi cô ta nói bằng giọng chân thành đến mức tôi gần như tin. Phu nhân mơ nhiều quá sẽ mệt lắm, em chỉ muốn chị ngủ ngon thôi. Nhưng tôi biết chắc, đêm qua, có ai đó đã đứng ngay ngoài cửa phòng tôi. Lâu đến mức sàn gỗ còn in lại dấu chân mờ. Buổi sáng hôm ấy, tôi tỉnh dậy trong mùi nước hoa lạ. Không phải mùi nước giặt, cũng chẳng phải mùi của tôi mà là thứ hương nhẹ, ngọt, lẫn chút vị hoa hồng phai. Cái mùi mà phụ nữ trẻ thường xịt lên cổ khi muốn ai đó cúi xuống gần hơn. Tôi nghiêng người. Chiếc gối bên cạnh, nơi Vũ Thần thường nằm, có vệt son mờ. Rất nhỏ, nhưng rõ ràng sắc hồng phớt, lạ mắt, không phải loại tôi dùng. Tôi ngồi dậy, tim đập nhanh như trống. Tối qua, Vũ Thần về muộn. Anh bảo phải tiếp khách ở công ty, uống hơi nhiều, tắm xong là lăn ra ngủ. Tôi nhìn gối, rồi nhìn anh. Gương mặt anh yên tĩnh, hàng mi dập xuống, trông vô tội đến mức tôi suýt tự thấy mình hoang tưởng. Nhưng tôi không điên. Tôi là nhà văn, nghề của tôi là phát hiện những chi tiết sai. Mà chi tiết sai lần này nằm ngay bên cạnh tôi. Tôi lấy điện thoại, lén chụp lại chiếc gối, gửi cho cô bạn thân Hinh Giao, chuyên gia trang điểm. Vài phút sau, cô ấy nhắn lại. Đây là màu son Dior 720, bản limited. Cậu đâu có dùng hãng này, nhỉ? Tôi nắm chặt điện thoại, ngón tay hơi run. Màu son đó tôi nhớ rất rõ, chính là màu Giang Mẫn dùng. Buổi trưa, tôi xuống bếp. Giang Mẫn đang đứng cạnh quầy, tóc búi cao, áo sơ mi hở cổ, mùi nước hoa từ cô ta lan ra khắp gian nhà. Vũ Thần cũng ở đó, cúi xuống xem cô ta nêm canh, khuôn mặt anh hơi cúi thấp, khoảng cách giữa họ chỉ vài tấc. Em xem này, vị này ổn chưa? Cô ta đưa muỗng lên, giọng mềm như lụa. Tôi đứng ở cửa, bình thản nói. Ổn hay không thì anh ấy biết mà. Hai người cùng quay lại, cảnh tượng hoàn hảo đến mức tôi muốn vỗ tay. Giang Mẫn hơi lúng túng, cười che miệng. Phu nhân dậy rồi à, em định nấu món canh dưỡng sinh cho chị, anh Vũ Thần bảo chị dạo này hay mất ngủ. Tôi ngắt lời, cảm ơn, nhưng tôi không thích người khác quan tâm quá mức. Rồi tôi nhìn thẳng Vũ Thần, anh khẽ nhíu mày, vẻ không hài lòng. Em đang nghi quá, Giao à. Giang Mẫn chỉ giúp đỡ, đừng nghĩ linh tinh. Tôi bật cười, linh tinh. Nếu vết son trên gối là tưởng tượng, thì có lẽ tôi nên đi khám thần kinh. Buổi tối, khi Vũ Thần ra ngoài họp đột xuất, tôi về phòng, mở tủ quần áo. Chiếc váy ngủ ren màu hồng hôm trước lại biến mất. Tôi lục tung, cuối cùng thấy nó được treo trong phòng giặt, ẩm nhẹ, như vừa được mặc rồi giặt qua loa. Cảm giác ớn lạnh chạy dọc lưng. Tôi định đi tìm Giang Mẫn, thì Tiểu Lạc, con mèo lười của tôi, chạy vụt ra từ phòng khách, miệng ngậm thứ gì đó. Tôi cúi xuống là khuy áo sơ mi nam, giống hệt loại Vũ Thần thường mặc đi làm, chỉ khác là có một sợi tóc dài cuốn quanh.
Tối đó, tôi không ăn gì. Tôi ngồi trên sofa, bật tivi chỉ để lấp khoảng trống. Giang Mẫn mang sữa đến, cười. Phu nhân dạo này gầy đi rồi, uống chút sữa cho dễ ngủ nhé. Tôi nhìn ly sữa, im lặng vài giây, rồi nói chậm rãi. Cô chăm chồng tôi kỹ thật đấy. Cô ta thoáng sững, sau đó mỉm cười, rất khẽ, gần như thì thầm. Em chỉ làm những gì phu nhân không muốn làm thôi. Câu đó, nhẹ như không khí, mà rơi xuống tim tôi như kim châm. Tôi nhìn cô ta đi về phía hành lang, bóng lưng nhỏ nhắn, nhưng từng bước lại vững vàng đến lạ. Đèn trong phòng khẽ chớp, rồi tắt phụt. Trong gương bên cạnh tivi, tôi thấy phản chiếu một hình bóng đang đứng ngay sau lưng mình, rất gần, rất tĩnh. Tôi quay lại không có ai. Chỉ có mùi nước hoa ấy, thoang thoảng trong không khí. Tôi bắt đầu cảm thấy ngôi nhà này không còn là của mình nữa. Mỗi sáng thức dậy, bữa sáng đã được bày biện gọn gàng, bánh mì nướng vàng đều, trứng lòng đào, cà phê đúng vị tôi thích và một bình hoa nhỏ đặt giữa bàn, y hệt tấm ảnh mà tôi từng đăng 3 năm trước trên Weibo. Không ai bảo cô ta làm thế, nhưng Giang Mẫn biết tôi từng thích những điều đó và tỉ mỉ tái hiện lại mọi thứ, từng chi tiết. Một cách hoàn hảo đến giận người. Vũ Thần khen cô ta có mắt thẩm mỹ, hiểu tâm lý người khác. Còn tôi, chủ nhân của căn nhà, lại bị biến thành người thừa. Anh đi làm, cô ta dọn dẹp, nấu ăn, trang trí, trò chuyện. Đôi khi, tôi cảm thấy cả hai đang sống một cuộc hôn nhân mà tôi không còn trong đó. Chiều thứ 6, tôi nghe tiếng cười vang lên từ phòng khách. Giọng Giang Mẫn nhẹ nhàng. Anh Vũ Thần, món này em học từ mẹ em đó, ăn với nước tương anh thích cực. Tôi bước ra, hai người đang ngồi gần nhau, anh cười, cô ta cười khung cảnh yên bình đến nỗi tôi chỉ muốn đập vỡ cái bàn. Tôi hỏi, cô giữ giọng bình thường. Cô Giang, cô làm việc cho tôi, hay cho anh ấy? Cô ta đứng dậy, nụ cười dịu dàng không đổi. Dạ, cho cả hai ạ. Em chỉ muốn nhà mình vui hơn thôi. Nhà mình. Cách cô ta nói nhẹ như hơi thở, nhưng rạch ròi như lưỡi dao mỏng. Tối hôm đó, tôi định viết chuyện, nhưng vừa mở laptop, tôi thấy file bản thảo của mình đã bị chỉnh sửa. Một đoạn nhân vật nữ chính trong chuyện bị thay đổi lời thoại, giờ đây cô ta nói giọng dịu dàng, nhẫn nhịn, giống hệt cách Giang Mẫn nói với Vũ Thần. Tôi kiểm tra lịch truy cập, tệp được mở lúc 14 giờ 23 phút khi tôi đang ở ngoài. Lúc ấy, chỉ có Giang Mẫn ở nhà. Tôi ra phòng khách, nói thẳng. Cô động vào máy tôi. Cô ta quay đầu lại, ánh mắt ngây thơ đến giả tạo. Em chỉ mở lên để xem chị viết đến đâu, em mê chuyện của chị lắm. Xin lỗi, em không nghĩ là chị giận đâu. Đúng, cô không nghĩ. Cô chưa bao giờ nghĩ, chỉ làm. Giọng tôi lạnh như đá. Cô ta im lặng một lát, rồi cúi đầu. Em chỉ muốn hiểu chị hơn thôi. Nghe đến đó, tôi bỗng rùng mình. Một người muốn hiểu bạn đến mức sống thay bạn, viết thay bạn, nói thay bạn thì đó không còn là sự quan tâm, mà là chiếm hữu. Đêm, tôi nằm lưng chừng giữa tỉnh và mơ. Nghe loáng thoáng tiếng chồng nói chuyện trong bếp. Tôi hé cửa, ánh đèn vàng hắt ra, Vũ Thần đang ngồi đối diện Giang Mẫn, giọng anh trầm thấp, dịu dàng khác thường. Từ giờ cô cứ gọi tôi là Vũ Thần, đừng khách sáo quá. Giang Mẫn cúi đầu, khẽ đáp, vâng, Vũ Thần. Tôi nắm chặt tay nắm cửa, tim nhói lên. Không phải vì ghen mà vì nhận ra, có lẽ anh ta đã quên tôi đang tồn tại trong căn nhà này. Sáng hôm sau, mẹ chồng gọi điện. Giọng bà chan chứa sự tự hào. Thằng thân bảo nhà có cô giúp việc mới giỏi lắm. Nó bảo nhờ con gái ấy mà nhà cửa ấm cúng hơn. Giao à, cuối cùng con cũng chịu thay đổi rồi à? Tôi mím môi, cười cứng ngắc. Phải, thay đổi nhiều lắm mẹ ạ. Có khi con sắp được thay luôn rồi. Bà cười vui vẻ, không hiểu ý. Còn tôi thì nhìn ra ngoài ban công, nơi Giang Mẫn đang phơi đồ. Cô ta mặc chiếc áo sơ mi trắng của tôi, tay áo xắn cao, tóc buộc gọn, dáng người thon nhỏ, thanh thoát. Một khoảnh khắc, tôi bỗng có cảm giác kỳ lạ, nếu ai đó nhìn từ xa, họ sẽ nghĩ cô ta mới là bà Lâm phu nhân. Buổi tối, Vũ Thần lại đi tiếp khách. Tôi ở nhà một mình, cố viết vài dòng. Nhưng chữ trên màn hình cứ nhòe đi. Trong đầu tôi chỉ hiện lên một câu duy nhất mà Giang Mẫn từng nói. Em chỉ muốn hiểu chị hơn thôi. Tôi bật cười trong bóng tối, tiếng cười khô khốc như mảnh gương vỡ. Nếu cô ta còn hoàn hảo hơn nữa, có lẽ tôi nên trả luôn căn nhà này cho cô ta, để khỏi phải sống trong phiên bản lỗi của chính mình. Căn hộ tầng trên mới có người dọn về Trương Hạo Nhiên, bạn đại học cũ của tôi, giờ làm nhiếp ảnh gia tự do. Ngày anh chuyển đến, tôi tình cờ gặp ở thang máy. Anh vẫn như xưa, nụ cười nửa nghiêm túc nửa giễu cợt, và đôi mắt nhìn thấu người khác chỉ sau một ánh liếc. Lâu rồi không gặp, Nhược Giao, nhìn em vẫn có chút mệt. Tôi cười, cố giấu quầng thâm dưới mắt.
Không sao, hôn nhân mà, ai chẳng mệt. Anh bật cười, nhưng không hỏi thêm. Chiều hôm ấy, tôi nhờ anh chụp giúp vài bức ảnh cho bìa tiểu thuyết mới. Khi đang chỉnh máy, Hạo Nhiên nhìn quanh căn hộ, rồi hỏi bâng quơ. Người giúp việc của em tên Giang Mẫn phải không? Tôi khựng lại. Anh biết cô ta à? Anh gật đầu, ánh mắt tối đi. Cô ta từng làm ở căn hộ tầng 21, dưới nhà anh. Chủ cũ là vợ chồng trẻ. Sau khi thuê cô ta, người chồng dọn đi, còn người vợ thì biến mất. Tôi bật cười, giọng run. Anh nói gì thế? Biến mất là sao? Không ai biết. Cô ấy rời nhà lúc nửa đêm, camera hành lang bị xóa toàn bộ. Cảnh sát điều tra vài tháng rồi cũng bỏ dở. Anh nhìn tôi thật lâu. Anh không định nói đâu, nhưng khi thấy cô ta đi ra từ nhà em, anh rùng mình. Em nên cẩn thận, Nhược Giao. Tôi im lặng, trong đầu vang lên tiếng ồn ào của hàng nghìn dòng chữ, như thể những câu chuyện tôi từng viết đang sống dậy, bóp nghẹt lấy tôi. Tối đó, tôi tìm Giang Mẫn. Cô ta đang ngồi trong phòng khách, đan áo cho mèo, hình ảnh bình yên đến mức giả tạo. Cô từng làm ở tầng 21, tôi hỏi thẳng. Cô ta ngẩng lên, cười nhạt. Phu nhân điều tra em à? Vâng, đúng rồi, nhưng họ không thích hợp, nên em nghỉ. Không thích hợp, hay là vì người vợ biến mất? Ánh mắt cô ta dừng lại trên tôi, không né tránh, không giận dữ, chỉ tĩnh lặng đến giận người. Phu nhân tin lời người ngoài hơn là người trong nhà sao? Tôi cứng họng. Câu nói ấy, người trong nhà, như một nhát dao lạnh cắm thẳng vào ngực. Tôi cố lấy lại bình tĩnh. Tôi không muốn soi mói, chỉ muốn mọi chuyện rõ ràng. Giang Mẫn khẽ gật đầu, môi cong lên. Rõ ràng thì tốt, chị càng rõ bao nhiêu, chị càng mệt bấy nhiêu. Đêm hôm đó, tôi mở lại hệ thống camera mà Hạo Nhiên giúp cài đặt lại. 1 giờ sáng. Màn hình đen trắng, im lặng, chỉ có ánh sáng hành lang hắt qua. Và rồi, cửa phòng ngủ tôi khẽ mở. Một bóng người bước vào, chậm rãi, nhẹ nhàng như sợ đánh thức ai. Tôi nín thở. Người đó đi đến tủ quần áo, mở ngăn kéo, lấy ra chiếc áo sơ mi trắng của Vũ Thần, áp lên mặt, rồi mỉm cười. Tôi phóng to màn hình, không thể nhầm được đó là Giang Mẫn. Sáng hôm sau, tôi nói với Hạo Nhiên. Anh im lặng hồi lâu, rồi đáp. Nếu cô ta từng xóa được camera ở nhà cũ, thì em nghĩ sao cô ta lại để em thấy dễ thế? Tôi sững lại. Ý anh là, có thể cô ta muốn em biết, muốn em sợ. Tôi lạnh sống lưng. Đúng, nụ cười đó, trong đoạn video, không phải dành cho áo sơ mi, mà là dành cho tôi. Một nụ cười của kẻ chiến thắng. Tối cùng ngày, Vũ Thần trở về, mang theo hoa và giọng điệu vui vẻ khác thường. Anh có tin vui, mẹ muốn sang ở vài hôm. Bà bảo Giang Mẫn làm việc tốt lắm, muốn gặp để thưởng. Tôi nhìn bó hoa, ánh mắt anh, rồi nói khẽ. Anh tin người ta đến mức không cần tin vợ nữa sao? Anh cau mày, em lại đa nghi rồi. Em phải học cách tin người. Tin người. Phải, tôi đang tin, chỉ tiếc là người tôi tin lại đang ngồi dưới bếp, nấu bữa tối bằng đôi tay từng mở tủ quần áo của tôi lúc nửa đêm. Tôi không nhớ chính xác hôm đó bắt đầu thế nào. Chỉ biết rằng, cả ngày tôi lơ mơ, đầu đau như có ai đang gõ nhẹ từ bên trong. Mẹ chồng đến, khen Giang Mẫn ngoan, lễ phép, khéo tay, biết chăm sóc. Còn tôi, người con dâu chính thức, thì bị chê xanh xao, vô tâm, chẳng biết lo cho chồng. Con xem, nhà cửa ngăn nắp thế này, đều nhờ con bé Giang. Đúng là có phúc mới gặp được người như nó. Tôi cười, giọng khàn. Vâng, có phúc thật, chỉ là con chưa biết phúc ấy của ai. Giang Mẫn cúi đầu, khuôn mặt nhu mì, đôi mắt rủ xuống như thể đang xấu hổ vì được khen. Nhưng tôi thấy rõ khóe môi cô ta khẽ nhếch lên. Đêm, Vũ Thần phải đi tiếp khách. Tôi và mẹ chồng ở lại. Bà sớm vào phòng nghỉ, còn tôi ngồi trước laptop, cô viết nhưng chữ cứ trôi loạn trên màn hình. Đồng hồ điểm 12 giờ, cửa phòng khẽ gõ 3 tiếng. Phu nhân, em pha sữa ấm cho chị. Uống đi cho dễ ngủ. Giọng Giang Mẫn nhẹ như hơi thở. Tôi quay lại, cô ta đứng ở ngưỡng cửa, trên tay là chiếc cốc sứ trắng, khói bốc nghi ngút, mùi thơm ngọt ngào lan ra khắp phòng. Tôi không khát. Chị không uống cũng được, nhưng em pha theo công thức anh Vũ Thần dặn, có mật ong và chút vani, giúp thư giãn đầu óc lắm. Cô ta bước vào, đặt cốc lên bàn, mùi sữa như tràn đầy cả không khí. Tôi nhìn theo, ánh đèn vàng hắt lên làn da cô ta trắng nhợt, đôi tay thon dài, móng sơn màu nude bóng nhẹ. Tất cả đều hoàn hảo đến mức vô cảm. Tôi định nói gì đó, nhưng mi mắt nặng trĩu, đầu óc choáng váng. Không hiểu vì sao, tôi nhấp một ngụm sữa. Chỉ một ngụm thôi, ngọt, ấm, rồi đắng dần ở cuống họng. Tôi không nhớ mình thiếp đi lúc nào.
Chỉ biết trong mơ, tôi nghe tiếng bước chân nhẹ trên sàn. Có ai đó đang đi quanh giường, chậm rãi. Mùi nước hoa ấy lại tràn tới, dày đặc như khói. Một bàn tay lạnh áp lên má tôi, vuốt xuống cổ, dừng lại ở xương quai xanh. Rồi giọng nói khẽ vang lên, gần như thì thầm ngay bên tai. Chị không hợp với anh ấy đâu, để em thay chị chăm sóc anh ấy nhé. Tôi muốn bật dậy, muốn hét, nhưng cơ thể như bị trói chặt. Tôi nghe tiếng cười nhỏ, khe khẽ, rồi tiếng cửa mở, đóng lại. Sau đó là im lặng. Khi tỉnh dậy, trời đã sáng. Đầu tôi đau như búa bổ, áo ngủ bị xộc xệch, chân tay rã rời. Chiếc cốc sữa vẫn trên bàn, nhưng phần còn lại đã đổi màu hơi ngả vàng, mặt sữa phủ một lớp màng mỏng. Trên thành cốc có dấu son phớt hồng. Tôi lảo đảo bước ra khỏi phòng, gọi lớn, Giang Mẫn. Không ai trả lời. Chỉ có mẹ chồng từ phòng bên bước ra, nhíu mày. Sao con lại ồn ào thế? Con bé Giang dậy sớm, xuống siêu thị mua đồ rồi. Tôi im lặng, tim đập nhanh đến đau nhói. Trong gương hành lang, tôi thấy mặt mình nhợt nhạt, môi khô, và trên cổ xuất hiện một vệt đỏ mờ, như vết tay. Buổi tối, tôi kể với Vũ Thần. Anh nhìn tôi, mày nhíu lại. Em nằm mơ thôi, đừng suy diễn. Em hay tưởng tượng quá rồi đấy. Còn vết này thì sao? Tôi kéo cổ áo xuống, chỉ vệt đỏ. Anh thở dài, nắm lấy vai tôi, giọng nhẹ như ru. Có thể do em va vào gì đó. Giang Mẫn không làm gì em đâu. Cô ấy không phải người xấu. Rồi anh ôm tôi, nhưng vòng tay ấy lạnh lẽo lạ thường, như ôm lấy một hình nhân. Đêm đó, tôi không dám ngủ. Tôi ngồi trên giường, mở camera mà Hạo Nhiên giúp cài. Màn hình sáng lên, ghi lại hành lang. 0:37, một bóng người xuất hiện. Cô ta dừng trước cửa phòng tôi, tay cầm cốc sữa rỗng, môi mấp máy điều gì đó, rồi nhìn thẳng vào ống kính. Ánh mắt ấy khiến máu tôi đông cứng. Màn hình đột ngột tắt. Khi tôi mở lại, toàn bộ dữ liệu biến mất. Chỉ còn một dòng chữ hiện lên giữa màn hình đen. Phu nhân, chị uống sữa chưa? Sau đêm cốc sữa nửa đêm, tôi bắt đầu cảnh giác. Tôi không uống thứ gì Giang Mẫn đưa, cũng không để cô ta chạm vào đồ của mình. Nhưng mọi cố gắng của tôi chỉ khiến tôi trở thành kẻ điên trong mắt cả nhà. Buổi sáng, mẹ chồng bà Lâm Uyển Nhã đến sống tạm để tiện chăm con trai. Ngay khi bước vào, bà đã cười rạng rỡ với Giang Mẫn. Con bé này đúng là phúc tinh của nhà ta. Từ ngày có nó, thằng thân về nhà thường xuyên hơn hẳn. Rồi bà quay sang tôi, nụ cười vẫn giữ nguyên nhưng giọng đã thay đổi. Còn con, Giao à, làm vợ thì phải khéo léo, chứ cứ ủ rũ như thế, đàn ông nào mà chịu nổi. Tôi siết chặt ly nước trong tay. Giang Mẫn đứng bên cạnh, khẽ cười, cúi đầu đáp. Phu nhân mệt dạo này ạ, để em phụ chăm anh Vũ Thần cũng được. Nghe câu phụ chăm ấy, tôi muốn ném luôn ly nước vào mặt cô ta. Nhưng tôi chỉ mỉm cười, giọng nhạt. Phải rồi, cô giỏi hơn tôi ở mọi mặt, có khi sắp thay luôn tôi cũng nên. Mẹ chồng trừng mắt. Giao, con nói năng gì thế? Con bé chỉ có lòng tốt, đừng ghen bóng ghen gió. Bữa tối hôm ấy là bữa cơm mẫu mực. Giang Mẫn nấu 6 món, bày biện tinh xảo, màu sắc hài hòa. Mẹ chồng gắp liên tục, vừa ăn vừa khen không dứt lời. Vũ Thần ngồi cạnh, thi thoảng lại cười nhẹ, gật đầu. Anh thích ăn món này lắm đúng không? Giang Mẫn hỏi, giọng dịu như mật. Ừ, em nấu giống y hệt mẹ anh hồi trước. Tôi cười nhạt, gắp miếng rau, nói đủ lớn để tất cả nghe. Có vẻ trong nhà này, chỉ tôi là nấu không ra gì. Không ai đáp, chỉ có tiếng đũa khẽ va vào bát, giòn tan như tiếng tim nứt. Tối muộn, tôi rửa chén trong bếp. Mẹ chồng đi qua, khẽ nói nhỏ. Giao, con đừng làm khó con bé Giang nữa. Nó làm tốt, lại biết kính trên nhường dưới. Con nên học nó đi. Tôi ngẩng lên, nước trong bồn bắn tung. Con nên học, cách quyến rũ chồng người khác sao? Bà trừng mắt, con nói năng hỗn xược vừa thôi. Con bé ấy ngoan hiền, còn con suốt ngày nghi ngờ, mặt lúc nào cũng như có thù với thiên hạ. Tôi đứng im, môi run lên, nhưng không nói thêm lời nào. Vì tôi biết, trong mắt mẹ chồng, mọi thứ Giang Mẫn làm đều đúng. Còn tôi dẫu chỉ thở mạnh thôi, cũng là sai. Đêm đó, tôi quyết định tự cài một camera bí mật. Không phải để theo dõi Giang Mẫn nữa, mà để chứng minh với chính mình rằng tôi chưa điên. Tôi giấu máy nhỏ trong khung tranh, hướng thẳng vào cửa phòng ngủ. 3 giờ sáng, tôi giật mình tỉnh dậy. Trong bóng tối, ánh đèn hành lang le lói lọt qua khe cửa. Có tiếng bước chân. Rồi tiếng tay nắm cửa xoay khẽ. Tôi nín thở. Cửa mở ra, chậm rãi. Một bóng người tiến vào, dừng lại bên giường, đứng yên hồi lâu. Tôi không thấy rõ mặt,
chỉ nhận ra mùi nước hoa quen thuộc. Sau đó, cô ta rời đi, khép cửa nhẹ nhàng. Sáng hôm sau, tôi xem lại video. Cảnh quay rõ ràng, không thể chối cãi. Giang Mẫn mở cửa phòng tôi lúc 3 giờ 12 phút sáng, cầm trong tay chiếc gối phụ. Cô ta đứng nhìn chúng tôi ngủ, rồi đặt gối xuống ghế, khẽ chạm vào vai Vũ Thần và rời đi. Tôi in ảnh từ video, đặt trước mặt chồng và mẹ chồng. Giờ thì hai người tin chưa? Mẹ chồng xem một lúc, rồi đặt tờ giấy xuống, thở dài. Giao, con bệnh rồi đấy. Con bé Giang chỉ kiểm tra xem cửa có khóa không thôi. Nó sợ trộm. Vũ Thần lạnh giọng, em đừng làm lớn chuyện nữa. Em đang khiến mọi người mệt mỏi đấy. Tôi cười khan, mắt cay xè. Tôi mệt mỏi từ lâu rồi, chỉ là không ai để ý thôi. Buổi tối, tôi nghe tiếng nói chuyện trong bếp. Giọng mẹ chồng, tội nghiệp con bé Giang, bị oan mà vẫn ngoan. Nếu con Giao mà mất chồng, lỗi cũng là do tính nó thôi. Giọng Giang Mẫn nhỏ nhẹ, phu nhân đừng trách chị ấy. Em chỉ muốn giúp gia đình mình thôi. Tôi đứng sau cánh cửa, nghe rõ từng chữ. Giọng cô ta run run, nhưng nụ cười phản chiếu qua kính cửa tủ lại rực rỡ đến đáng sợ. 3 ngày sau trận cãi vã với mẹ chồng, tôi sống như cái bóng trong nhà mình. Tôi không nói, không nhìn, không ăn cùng họ. Giang Mẫn thì vẫn cười, vẫn dọn dẹp, vẫn nấu những món anh Vũ Thần thích. Mẹ chồng bảo, con xem, con bé ấy không để bụng, còn con thì suốt ngày mặt nặng như chì. Tôi đáp khẽ, bà cứ sống với cô ta luôn đi, khỏi về. Bà sững lại, còn Giang Mẫn đứng sau lưng, cúi đầu thật sâu nhưng tôi thấy được khóe miệng cô ta khẽ nhếch. Tối hôm ấy, khi cả nhà ngủ, tôi mở laptop, xem lại camera bí mật mà tôi giấu riêng, loại chỉ mình tôi biết. Hình ảnh mờ, nhưng đủ rõ. 0 giờ 45 phút cửa phòng tôi mở ra. Giang Mẫn bước vào, tay cầm ly sữa, đặt lên tủ đầu giường. Cô ta nhìn Vũ Thần thật lâu, ngón tay khẽ chạm vào tóc anh, rồi cúi xuống hôn nhẹ lên trán anh ta. Tôi chết lặng. Cô ta rời đi, nhưng chưa hết. Camera thứ hai gắn trong phòng khách ghi lại cảnh cô ta ngồi trên ghế sofa, nhìn chằm chằm về phía phòng ngủ, thì thầm điều gì đó. Tôi tăng âm lượng. Tiếng thì thầm như tiếng gió. Anh từng nói chỉ yêu em thôi, sao giờ lại quên mất rồi? Tôi rùng mình. Không, không thể nào. Tôi lao ra khỏi phòng, mở cửa tủ nơi cất camera để chắc chắn rằng đó không phải giấc mơ. Nhưng khi quay lại toàn bộ file video biến mất. Chỉ còn lại một file duy nhất, John T. Look for IT. Tôi bấm mở. Màn hình đen, rồi hiện ra khuôn mặt Giang Mẫn, cười. Phu nhân, chị xem lén nhiều quá rồi. Ngủ đi. Video kết thúc bằng tiếng bật cười khẽ, kéo dài. Sáng hôm sau, tôi mang đoạn ghi âm mà mình kịp trích xuất được ra cho Vũ Thần xem. Anh nghe đi, cô ta hôn anh, cô ta lén quay cả nhà này. Vũ Thần nhíu mày, nghe vài giây, rồi ném điện thoại lên bàn. Đủ rồi, Nhược Giao, em bệnh thật rồi, em cần gặp bác sĩ. Tôi nghẹn giọng, anh nghĩ tôi bịa ra hết à? Anh gằn từng chữ. Không ai chịu nổi người vợ suốt ngày tưởng tượng, nghi ngờ, theo dõi chồng. Em khiến anh phát mệt. Tôi cười khan, nước mắt tràn ra. Vậy cô ta khiến anh thấy nhẹ nhõm hơn à? Hay là anh chưa bao giờ quên cô ta? Vũ Thần quay mặt đi, im lặng. Một giây thôi, nhưng đủ để tôi hiểu rằng tôi đã đoán đúng. Tôi về phòng, cơn tức nghẹn ở ngực khiến tôi khó thở. Bỗng, điện thoại reo tin nhắn từ Trương Hạo Nhiên. Giao, anh tìm được thứ này. Cô ta từng tên là Giang Lệ Mẫn, người yêu cũ của Lâm Vũ Thần. Năm xưa chia tay vì gia đình phản đối. Có vẻ giờ cô ta quay lại bằng cách khác. Tôi ngồi phịch xuống giường, tim như bị bóp nát. Thì ra, mọi thứ từ đầu đều có lý do. Không phải định mệnh, mà là âm mưu được tính sẵn. Tối, tôi đem chuyện đó nói với Vũ Thần. Anh tái mặt, nhưng thay vì phản ứng, anh chỉ nói khẽ. Anh từng quen cô ấy thật, nhưng đã qua lâu rồi, em đừng lục lại quá khứ nữa. Vậy sao cô ta lại có chìa khóa phòng anh? Em thôi đi, anh quát, giọng lạnh băng. Cô ấy là người làm, anh đưa để tiện việc, thế thôi. Tôi nhìn anh, cười đến run cả môi. Tiện việc, cô ta tiện hôn anh luôn thì sao? Anh đứng bật dậy, hất đổ ly nước trên bàn. Nếu em còn nghi ngờ, anh sẽ cho cô ấy nghỉ. Nhưng đừng trách anh nếu anh phát điên vì em. Cánh cửa sập mạnh, để lại khoảng im lặng nặng nề. Tôi ngồi bệt xuống, nhìn nước loang ra sàn vệt ướt hình tròn, giống hệt vết son trên gối hôm nào. Nửa đêm, có tiếng bước chân ngoài hành lang. Tôi biết là ai, nhưng không dám ra. Cánh cửa khẽ mở. Giang Mẫn đứng đó, không cười, không nói, chỉ nhìn tôi chằm chằm.
Ánh sáng từ hành lang hắt vào đôi mắt cô ta, sáng long lanh như mặt nước sâu. Phu nhân, cô ta nói khẽ, giọng như ru. Chị biết rồi, phải không? Tôi không trả lời. Cô ta nghiêng đầu, nụ cười chậm rãi nở ra. Thật ra, em không định quay lại, nhưng anh ấy gọi tên em trước. Rồi cô ta khẽ đóng cửa, để lại tôi trong căn phòng tối, nơi tim tôi đập loạn nhịp như muốn nổ tung. Sau đêm đó, tôi dọn ra phòng khách ngủ. Tôi không còn muốn nhìn thấy Vũ Thần, cũng chẳng muốn hít thở chung không khí với Giang Mẫn. Nhưng sáng hôm sau, khi tôi thức dậy, cô ta đã ngồi sẵn trên ghế sofa, tay cầm tách trà, nụ cười bình thản như chủ nhà. Phu nhân, chị dậy rồi à? Hôm nay anh Vũ Thần ra ngoài sớm, bảo em ở lại cùng chị. Tôi lặng người. Tôi không cần cô ở cùng tôi. Cô nghỉ việc đi. Cô ta ngước nhìn tôi, đôi mắt long lanh ánh nước. Em cũng muốn đi lắm, nhưng anh ấy bảo, nếu em rời khỏi đây, anh ấy sẽ không tha thứ cho chính mình. Tim tôi thắt lại. Cô nói dối. Không đâu, cô ta khẽ cười, vì anh ấy vẫn yêu em, nhưng là em của 6 năm trước. Tôi nhìn thẳng vào mắt cô ta. Cô là ai? Thật ra cô muốn gì? Giang Mẫn đứng dậy, chậm rãi bước đến gần, giọng nhỏ nhẹ đến rợn người. Em là người anh ấy từng yêu nhất, từng thề sẽ cưới. Nhưng gia đình anh phản đối, mẹ anh nói em nghèo, không xứng. Anh im lặng, đi du học, rồi cưới chị. Còn em, mất tất cả. Cả cha, cả nhà, cả tương lai. Nên khi mẹ anh thuê em làm người giúp việc để thử lòng con dâu, em đồng ý. Cô ta dừng lại, ánh nhìn sâu như lưỡi dao. Nhưng em không còn muốn thử ai nữa. Em chỉ muốn lấy lại những gì từng thuộc về mình. Tôi run rẩy. Cô điên rồi. Giang Mẫn bật cười, nụ cười vỡ ra thành nước mắt. Đúng, em điên. Nhưng người khiến em điên không phải chị, mà là anh ấy, người từng nói sẽ chết nếu mất em. Cô ta rút trong túi ra một chiếc vòng cổ bạc, mặt đá nhỏ khắc 2 chữ Vũ, Mẫn. Anh ấy tặng em trước khi rời đi. Chị biết không, mỗi lần nhìn vòng này, em lại tự nhủ, một ngày nào đó, em sẽ trở về, và anh ấy sẽ lại nhìn em như ngày xưa. Tôi giật lùi một bước, giọng khản đặc. Cô không thể chiếm lại người đã bỏ rơi cô bằng cách hủy hoại người khác. Cô ta nhìn tôi, mắt đỏ hoe nhưng miệng vẫn cười. Em đâu có hủy hoại ai. Em chỉ cho chị thấy, hôn nhân của chị yếu đến mức chỉ cần một người giúp việc là sụp. Tiếng cửa mở. Vũ Thần bước vào. Cảnh tượng trước mắt khiến anh khựng lại, tôi đứng run rẩy, còn Giang Mẫn thì cười giữa phòng, tay cầm chiếc vòng bạc lấp lánh. Giang Mẫn, em đang làm gì? Cô ta quay lại, giọng nghẹn. Anh quên rồi à? Anh từng nói, nếu có kiếp sau, anh sẽ không để ai chia rẽ chúng ta. Em đã chờ kiếp này để anh giữ lời. Vũ Thần thở hắt, gương mặt thoáng xám. Chuyện cũ đã qua rồi, em về đi, anh sẽ sắp xếp tiền và nhà cho em. Giang Mẫn bật cười, nụ cười nghẹn ngào xen tuyệt vọng. Anh tưởng em cần tiền sao? Anh vẫn chẳng hiểu gì cả, em chỉ muốn anh nhớ lại mình đã từng yêu ai. Cô ta tiến lại gần, đột ngột ôm lấy anh. Tôi sững sờ. Vũ Thần giằng ra, nhưng cô ta siết chặt, nói như gào. Anh bảo em đừng đi, anh hứa sẽ cưới em. Vậy sao giờ anh lại nhìn em như kẻ xa lạ? Tôi lao tới, kéo cô ta ra. Buông ra đi, cô ta là người điên. Giang Mẫn quay phát lại, đôi mắt tràn máu, giọng trầm như từ đáy giếng vọng lên. Phải, em điên, nhưng ít ra em còn biết yêu. Còn chị có biết yêu không, hay chỉ biết giữ cái danh vợ hợp pháp của mình? Câu hỏi đó như lưỡi dao xé toạc bầu không khí. Vũ Thần im lặng, một thoáng thôi, nhưng tôi thấy rõ ánh nhìn anh dành cho cô ta không phải ghét, không phải thương hại, mà là hoài niệm. Tôi bật cười trong nước mắt. Thì ra, tôi chưa bao giờ là người được chọn. Giang Mẫn khẽ thì thầm. Không, chị được chọn đấy vì chị dễ kiểm soát hơn em. Buổi tối, sau cuộc đối đầu, Giang Mẫn rời nhà. Không ai tiễn, không ai nói gì. Nhưng tôi biết, đây không phải là kết thúc. Vì khi bước ra cửa, cô ta quay lại, mỉm cười với tôi, đôi mắt sáng lạnh như thép. Phu nhân, chị thắng rồi, nhưng chị biết không? Khi anh ấy nhìn chị, thật ra trong mắt anh ấy vẫn là em. Cánh cửa khép lại, nhẹ như hơi thở, nhưng khiến cả căn nhà trống rỗng đến rợn người. Sau buổi sáng Giang Mẫn rời đi, căn nhà trở nên im ắng lạ thường. Không còn mùi nước hoa thoang thoảng, không còn tiếng dép lê sàn, không còn ai mở cửa phòng lúc nửa đêm. Nhưng sự yên tĩnh ấy không khiến tôi nhẹ nhõm, mà ngược lại trống trải đến mức nghẹt thở. 3 ngày sau, cảnh sát gọi điện. Giọng họ khô khốc. Cô Tô Nhược Giao, chúng tôi cần cô đến nhận dạng. Một phụ nữ tên Giang Mẫn được tìm thấy dưới hồ bơi tầng thượng. Có vẻ là tai nạn. Tôi cứng đờ, tim như ngừng đập.
Tôi đến hiện trường hồ nước phản chiếu ánh đèn xanh nhạt, quanh đó là băng niêm phong vàng rực. Giang Mẫn nằm trên cáng, gương mặt bình yên đến kỳ lạ. Tóc cô ta xõa ướt, đôi môi nhợt nhạt vẫn còn vương nét cười. Trên cổ, sợi dây chuyền vũ, Mẫn vẫn đeo nguyên. Tôi run rẩy hỏi. Cô ấy, nhảy xuống à? Một cảnh sát trẻ đáp. Khó nói, không có dấu hiệu vật lộn, có thể trượt chân, hoặc tự nguyện. Buổi tối, Vũ Thần về nhà, mặt tái nhợt. Anh không nói, chỉ ngồi nhìn cốc trà trên bàn thật lâu. Tôi hỏi, anh có gì muốn nói không? Anh thở ra, giọng khàn khàn. Đêm qua, cô ấy gọi cho anh, nói muốn gặp lần cuối. Anh lên tầng thượng, nhưng khi đến thì cô ấy đã ngã. Anh ngã hay đẩy? Tôi hỏi, giọng sắc lạnh. Anh ngẩng lên, đôi mắt mệt mỏi, sâu như vực. Em nghĩ anh giết cô ấy à? Tôi im lặng, một phần trong tôi muốn tin, một phần lại không dám. Anh tiếp lời, gần như thì thầm. Cô ấy nói, nếu anh không quay lại, cô ấy sẽ khiến anh hối hận. Rồi cô ấy cười, bảo muốn xem anh có đủ dũng cảm để cứu cô ấy lần nữa không. Tôi nhìn chằm chằm vào anh. Và anh không cứu. Anh, không kịp. Vài ngày sau, tôi thu dọn đồ đạc. Tôi không nói lời ly hôn, cũng chẳng cần giải thích. Căn nhà này, từng ấm áp, từng ngột ngạt, từng chứa cả tiếng cười và nước mắt, giờ chỉ còn là cái xác vô hồn. Khi dọn dưới gầm giường, tôi phát hiện một chiếc USB nhỏ màu đen, rơi lẫn trong bụi. Tôi cắm vào máy. Trong thư mục chỉ có một video duy nhất, tên là Đêm Cuối. Màn hình mờ, tiếng gió thổi vù vù. Giang Mẫn đứng trước Vũ Thần trên sân thượng. Cô ta khóc, nhưng cười. Anh bảo em đừng làm thế, đúng không? Vậy thì cứu em đi. Cô ta bước lùi về phía lan can. Anh hét, đừng, rồi lao tới, nhưng thay vì kéo cô ta lại, tay anh đẩy mạnh. Một tiếng dõng khô khốc. Máy quay rơi xuống, hình ảnh quay cuồng. Chỉ còn lại tiếng nước bắn tung và giọng anh nghẹn ngào. Đừng quay lại nữa. Tôi ngồi chết lặng. Cả người tê dại, trái tim như tan ra. Không rõ cảm xúc là gì, giận, sợ hay thương hại. Có lẽ, tất cả. Tôi xóa video, không đưa cho ai xem. Không phải vì tôi muốn che giấu cho anh, mà vì đủ rồi, những vết thương cũ không cần mổ thêm. Tội lỗi đôi khi chẳng cần luật pháp, chỉ cần thời gian gặm nhấm cũng đủ giết người. Đêm cuối cùng ở căn hộ ấy, tôi ngồi bên cửa sổ. Gió thổi nhẹ nhẹ, ánh đèn từ tầng dưới hắt lên trần nhà. Tôi nhắm mắt, tưởng tượng nghe thấy tiếng gõ cửa nhịp 3 cái quen thuộc. Phu nhân, chị uống sữa chưa? Tôi mở mắt, cười khẽ. Rồi, và nó đắng lắm, Giang Mẫn à. Tôi đứng dậy, khóa cửa, rồi rời đi. Phía sau lưng, gió vẫn thổi qua hành lang, mùi nước hoa phảng phất như chưa từng tan biến. Có những người rời đi, để lại trong bạn một khoảng trống. Có những người chết đi, để lại trong bạn cả một đời không yên. Còn Giang Mẫn, cô ấy không hẳn rời đi. Cô ấy chỉ chuyển chỗ, từ tầng dưới, lên sống mãi trong ký ức của tôi.